Xin chào mọi người. Vì tình hình thời tiết là đang vào mùa mưa cho nên là hôm nay em sẽ thông báo với mọi người cái thời gian vận chuyển hàng ghép cũng như là vận chuyển hàng nguyên xe đường dài Bắc Nam từ Sài Gòn Hà Nội hoặc là ngược lại nha mọi người. Nếu mà vận chuyển hàng ghép từ Sài Gòn đi Hà Nội hoặc là Hà Nội Sài Gòn thì bên em vẫn có cái lịch trình là cố định là đi 3 ngày không tính ngày gửi, 3 đến 4 ngày nha mọi người. Còn đối với cái hàng bao xe thì thời gian nhanh hơn, thời gian vận chuyển có thể là 2 ngày đến 2 ngày rưỡi là cố định, tại vì bao xe thì tương đối nhanh và không có trả hàng dọc đường cho nên là tài xế sẽ chạy thẳng và thời gian đến cho khách cũng nhanh hơn, phù hợp với những cái hàng hóa mà khách cần đi gấp. Còn nếu mà khách muốn tiết kiệm chi phí cũng như là đối với những cái hàng hóa mình không có gấp thì nên đi hàng ghép. Cái thời gian có thể chậm hơn một xíu nhưng mà bù lại cái chi phí tương đối rẻ và cũng tiết kiệm được nhiều chi phí hơn nha mọi người.